Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình giới thiệu đến các bạn một cái món bánh huyền thoại của dân gian miền Tây, bánh da lợn hay là bánh da heo. Mình làm từ nước cốt dừa và lá dứa. Một món bánh mà mình thấy ai cũng rất là thích luôn á, dễ làm, ngon miệng, thì mời các bạn cùng xem video nha. Ở đây thì mình có chuẩn bị khoảng 5 lá dứa, mình cắt ra nhỏ nhỏ nha, cho vào trong cối mình xay cho nó dễ. Lá dứa thì các bạn chọn cái lá dứa già, thì mình thấy nó sẽ lên màu đẹp hơn. Cho hết vào cối xong rồi cho nước vô, sẽ xay cho nó mịn. Nó mịn thì mình vắt nó được nhiều nước, lọc nó qua cái rây ha, hoặc là cho vào trong cái túi vải thưa các bạn vắt ra để mình lấy hết cái nước cốt. Tiếp theo mình dùng ở đây là 200g bột năng ha, bên đây là 50g bột gạo nè, loại nào cũng được, một chút muối và 150g đường. Tất cả nguyên liệu mình làm cho cái phần nước lá dứa thì mình có đây 450ml nước lá dứa nha. Còn nếu mà thích cái bánh ít dai thì các bạn dùng 500ml luôn cũng được. Mình sẽ pha cái phần bột màu xanh trước, sẽ cho hết 2 loại bột vô trong thau. Phần đường thì mình thấy bánh đậm đà ngon, dằn thêm chút muối thì phần bột của mình nó mới ngon nha, không thôi nó sẽ bị lạc á. Rồi các bạn sẽ cho hết cái phần nước lá dứa vô đây. Bánh này mình làm cái kiểu dai nhiều nè, hòa tan cho phần bột của mình nó tan mịn ra, đúng theo cái kiểu bánh da lợn là nó phải dai nhiều thì mình ăn nó mới ngon. Khuấy đều lên, nếu mà bột nó không có mịn thì các bạn lọc nó qua cái rây, còn nếu mà nó mịn kỹ rồi thì mình cứ để yên bên cho bột nó nghỉ để nó nở tốt. Tiếp theo phần bột màu trắng mình cũng có 200g bột năng, 50g bột gạo và 450ml nước cốt dừa mình ép ra từ 300g dừa nạo, chút muối, cũng là 150g đường. Sẽ pha bột nha, cho hết 2 loại bột vào trong thau. Tỷ lệ mình dùng là 250g bột tổng cộng và 450ml nước cốt dừa. Thêm muối, rồi thêm nước cốt dừa vô luôn. Nước cốt dừa béo thì bánh nó sẽ ngon. Khuấy đều lên ha. Bánh này chủ yếu là mình nhờ cái độ béo từ nước cốt dừa và cái hương thơm từ lá dứa, cho nên là các bạn làm cho nó béo béo một chút, vì bánh không có nhân. Còn bánh có nhân thì các bạn làm cái phần đậu xanh vào trong cái nước cốt dừa này nè. Phần bột đã tan mịn ra rồi thì mình cũng để yên 2 loại bột cho nó nghỉ cũng ít nhất 15 phút để nó nở. Mình dùng những cái khuôn nhỏ này là cái khuôn bánh lăng nè, quét sơn lớp dầu để chống dính nha. Rồi các bạn sẽ chất vào trong cái nồi hấp. Mình dùng ở đây là 18 cái khuôn cho cái lượng bột đó, thì mỗi một khuôn tương đương 75g Các bạn sẽ gót vô đầu tiên là một lớp màu trắng. Cái khuôn này thì không có cần phải hấp nóng, còn nếu mà làm khuôn nhôm thì các bạn nhớ hấp nóng trước nha, để bánh không có bị dính. Một lớp thật mỏng thôi, rồi sẽ bắt lên trên bếp. Nhớ là mình bắt sẵn nước sôi, thì cái lớp thật là mỏng vậy đó, mình hấp khoảng 5 phút là nó đặc lại. Sau 5 phút thì các bạn mở nắp ra. Cái lớp nó đặc thì mình sẽ cho thêm cái lớp kế lên. Tiếp theo là một lớp lá dứa. Nếu mà nó chưa đặc thì các bạn nhớ hấp thêm nha, không thôi mình gót vô 2 lớp nó sẽ bị hòa vào nhau Nếu mà kỹ hơn nữa thì các bạn có thể dùng cái muỗng mình lường, mình múc cho nó đều lớp. Còn này mình làm cho nó nhanh, cứ gót vô một lớp vậy thì mình hấp 5 phút với lớp mỏng. Sau 5 phút thì mở ra, rồi cũng gót tiếp cái lớp nước cốt dừa ha. Rồi nó thơm phức cái mùi lá dứa luôn nè. Mình nhắc xuống bên dưới gót cho nó dễ, nó nóng quá Các bạn cũng gót một lớp thật là mỏng. Cái bánh da lợn này là cũng có nhiều bạn yêu cầu mình làm lắm nè, mà hôm nay mới làm được. Mấy lần trước thì mình kết hợp với nhân đậu xanh. Các bạn cũng hấp tiếp nha. Mình gót mỗi một lớp mỏng là 5 phút, và đây là cái lớp cuối cùng. Thì cái lớp cuối mình cho hết cái lá dứa vô cho nó đầy khuôn luôn.
là nó vừa với cái bột mà mình pha đó. Mỗi một loại là mình gót ra được 700ml đó, màu xanh và 700ml màu trắng. Rồi lớp cuối các bạn sẽ hấp cho nó chín hẳn luôn. Thì mình hấp khoảng 20 phút. Sau 20 phút thì mình kiểm tra. Và trong thời gian hấp các bạn nhớ xả hơi nước 2 lần ha, đặng cho nước nó đừng có bị động á. Thơm quá à. Bánh nguội thì mình sẽ lấy bánh ra. Nhìn ngon quá các bạn, màu xanh lá dứa nó cũng tươi nữa, kết hợp với màu trắng cốt dừa, xanh và trắng lên thì nó nổi gân rồi, nhìn sẽ hấp dẫn. Bởi vậy thường những cái bánh dân gian của mình thường là kết hợp với lá dứa và nước cốt dừa đó. Chất nó ra rồi cái mình lấy ra khỏi khuôn luôn. Mình không có lường bằng muỗng cho nên nó cũng không được đều lắm. Mình gót để cho nó nhanh nè. Các bạn sẽ lấy ra dễ dàng nè, chứ nó không có khó đâu. Vì mình đã thoa dầu vào khuôn rồi á, nên là nó không có bị dính. Đó, nhìn hấp dẫn ha. Màu lá dứa nó thơm, nước cốt dừa thì nó béo. Vào trong bột mình thấy nó cũng bóng nữa. Lấy ra xong thì các bạn xếp nó vào dĩa. 2 loại bột mình dùng chỉ có 500g thôi mà ra quá trời bánh luôn á. Một cái bánh này nếu mà các bạn bán là cũng được 4.000 á. Mà ra nhiều bánh lắm. Mình ăn kèm với một chút xíu mè rang cho nó thơm nè. Bánh da lợn đã sẵn sàng. Một món bánh huyền thoại của miền Tây được kết hợp với lá dứa, chỉ cần 2 loại bột thôi. Công thức này là mình làm bánh nó dai nhiều nha. Còn mấy công thức lần trước thì mình làm bánh nó có độ dai mà dai mềm. Dai nhiều thì nó sẽ ra một cái nét đặc trưng riêng của bánh da lợn. Và mình để qua ngày hôm sau thì ăn vẫn ngon, nhưng mà nó sẽ hơi dai hơn chút thôi. Bánh tách lớp dễ dàng ha. Đó, nhìn ngon quá nè. Màu xanh từ lá dứa, mình xé ra cho các bạn xem ha. Nó dai và nó có độ giòn nhẹ luôn á. Bánh da lợn thì làm không có khó, chỉ là nó hơi lâu chút cái bước mà mình hấp bánh thôi à. Màu trắng và màu xanh thì mình pha tỷ lệ bột ngang nhau, cho nên nó cũng dai bằng nhau luôn. Ngọt, béo và thơm phức ngon lắm. Mình thấy làm đơn giản mà ăn ngon. Thì mình chúc các bạn ai cũng có được món bánh da lợn ngon ngay tại nhà thưởng thức mà không cần phải đi mua nè. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.